Cẩn thận cái cây mây này nhé, rất là nhiều gai, mọi người thấy không? Ôi, khá là ấn tượng đấy. Ôi, nhiều gai thật đấy. Mà mây này nhiều người, ôi đây này nhiều gai lắm, ở dưới này rất là nhiều gai. Đây là có người dân người ta vừa mới phát xong đây, hình như người dân vừa xuống đây thì phải. Các bạn ạ, đây thì cái lán mà các bạn đang thấy này, hình như là không có người dân ở đây, nên là San không có đi vào đó để review. Trên kia, ở bên trên kia là cũng có người dân khá là dày dạc, ở khu vực này cũng thế, rất là nhiều. Các bạn thân mến, thì ngày hôm nay San rất là vui mừng được gặp lại các bạn trong một video mà tiếp tục ở biên giới. Các bạn ạ, gần một tuần nay thì trời mưa rất là nhiều, không thấy mặt trời. Ngày hôm nay thì thấy một tí mặt trời cũng như mây xanh. Tuy nhiên á, cũng hơi lạnh một chút nên là San phải khoác một tí áo này các bạn này. Và ngày hôm nay thì San với một cái mục đích đi tiếp tục ở biên giới để khám phá biên giới, để chia sẻ những cái cảnh đẹp ở biên giới cho tất cả các bạn và các bác, cô chú anh chị xem. Cũng như đồng nghĩa với cái điều đó thì vừa rồi thì cũng có rất nhiều các bạn và các bác đã gọi điện cho em và nói rằng là mong rằng em sẽ tiếp tục có những video để quay ở biên giới, để cho các bác, những cái bác mà ngày xưa các bác đã đóng quân ở đây và đã tham gia chiến tranh năm 79. Sau khi mà đã rút về quê và nghỉ hưu thì bây giờ các bác cũng mong muốn là mình nghĩa là xem lại những cái kỷ niệm, xem lại những cái nơi mà mình đã từng đóng quân, gắn liền với cá nhân bản thân của mình rất là nhiều những cái cảm xúc, rất là nhiều những cái kỷ niệm. Thì điều đó thì San cũng mong muốn truyền tải cái thông điệp đó đối với lại tất cả mọi người, thông cảm khi mà xem những video clip của San ở biên giới nhé các bạn nhé. Thì ngày hôm nay chúng ta tiếp tục cái cuộc hành trình. Thì các bạn ạ, ở khu vực này người dân đang phát hết những cái sán này, phát hết, sau đó là người dân chuẩn bị nhổ sán. Ở bên Trung Quốc cũng tương tự như vậy. Bên Trung Quốc, ở bên dưới này có một cái khe suối nữa. Bên kia là Trung Quốc thì họ cũng đang phát rất là nhiều nương. Các bạn xem ở bên này này. Mặc dù thì Trung Quốc thì trồng cây cối, cây lâu năm thì nhiều hơn, cây thông. Tuy nhiên thì ở bên cái chỗ này họ cũng đang phát này. Ở dưới này cũng có người dân đang phát nhé mọi người nhé. Còn ở bên trên này, cái con đường mà mọi người đang thấy đây thì cái con đường mà tái định cư thì San đã chia sẻ một số video cho các bạn xem rồi. Tuy nhiên cái con đường này là cái con đường ngựa của ngày xưa. Ngày xưa mà chiến sĩ cũng như là cùng với người dân đã đào cái con đường này đi theo cái đường biên này để mà chở đồ các thứ ấy mọi người. Thì cái thời đó thì San cũng không hiểu nhiều. Tuy nhiên thì San thấy ở bên dưới này nhé mọi người. Ở bên dưới này cũng có một con đường, ở dưới tít dưới có một cái lán nữa, có một cái lán của người dân ở đây. San cũng muốn là xuống một chút ở dưới này. Thấy là ở dưới này thì bên Trung Quốc bên Trung Quốc là họ đất của họ thì gần như là sát ở bên trên cái tầng ly cũng như là ở bên trên cái đồi rồi. Thấy chỗ này thì khe nó khá là hẹp mọi người, khe nó rất là hẹp và Trung Quốc họ đào cái con đường này để chở cái đồ các thứ. Tuy nhiên thì bây giờ gần như là sạt lở rồi. Chúng ta cùng xuống thử xem đi theo cái đường này có đi được không nhé mọi người nhé. Sân thợ sợ rằng là ở dưới cây thông này rất là rập rạp, không có ai phát. Ôi, sao cái chỗ ở mấy chỗ này nó tự dưng có những cái hố rất là sâu. Rất là sâu, khi mọi người đi theo như này cũng khá là cẩn thận đấy. Ở bên dưới này cũng ở bên Trung Quốc thì sau khi mà họ hoàn thành cái hàng rào gần như là những cái nơi mà đóng quân, những nơi mà chốt ấy không quan trọng thì họ rút gần hết rồi. Bây giờ chỉ còn lại một số những cái chốt mà quan trọng của họ thôi. Vừa rồi thì San cũng đã chia sẻ với mọi người cũng khá là nhiều rồi. Ui, sán to thật đấy mọi người ạ. Mọi người xem này, gần như là chắc là 2 năm ở đây này. Đây là sán của người dân này. Sán này là sán màu trắng, ở bên trong màu trắng. Đây, người dân thì chuẩn bị ấy cái sán này để nhổ. Hình như vừa rồi thì San thấy là người dân chia sẻ bây giờ mùa này thì sán 1 cân là 1.600 đến 1.800. 1.600 thì phải. Ôi, ở bên dưới này cũng nghe thấy dòng nước chảy
Dòng nước chảy xuống ở dưới suối này. Xem thử xem cái chỗ này có xuống được không. Nếu không xuống được thì có lẽ là anh em phải quay lại cái con đường bên này đi theo. Ôi nhìn khá là ấy đấy. Chắc không đi được. Ở đây không có con đường. Con đường ở đây đường đi. ở đây đây, ngay dưới này nhỉ. Đi theo cái con đường này đi một chút xuống dưới này chia sẻ cũng như là những cái cảnh ở trên biên giới cho mọi người xem nhé. Rất là nhiều điều chưa có thể là kể với mọi người về ở khu vực biên giới. Thì ngày hôm nay tiệp thể thì San mong muốn là kể với mọi người. Năm 79 thì đối với các bác đã từng tham gia chiến đấu ở tại các chiến trường á mọi người, thì các bác cũng hiện tại các bác đã về quê và nghỉ hưu. Thì các bác rất là muốn San có tiếp tục những video để mà cho các bác có thể tưởng niệm lại. Ôi bước sang đây. Đây cameraman có xuống được không đây? Cho các bác có thể tưởng niệm lại những cái kỷ niệm của mình, tham lại những cái chiến trường. Tham lại những cái chiến trường xưa. Thì các bác không có điều kiện hoặc là do cái tình hình dịch Covid á, do cái tình hình dịch Covid thì các bác có thể là không đến được, thì San sẽ đưa những video clip để cho tất cả các bác có thể là tham lại những cái chiến trường xưa của mình nhé mọi người. Ở đây thì là thuộc địa phận của xã Huệ Luông. Huyện Phong Thổ là một trong những huyện biên giới mà có đường biên giới thì cụ thể là bao nhiêu km thì San cũng chưa tìm hiểu. Tuy nhiên thì ngày xưa chắc chắn là đối với tỉnh Lai Châu thì huyện Phong Thổ là cái huyện biên giới rồi. Với đường biên giới thì khá là dài, theo như San quan sát ở trên bản đồ ấy mọi người. Ở đây thì người dân trồng hết sắn rồi. Người dân đang chuẩn bị phát cái con đường này để mà chở sắn lên ở trên đường to để mà cho xe ben hoặc là xe lớn chở đi. Thì anh em thấy là ở biên giới nó cũng có khá là nhiều những cái cảnh. Nhìn cái con đường này khá giống như đào khá là lâu rồi. Có khi lại những cái đường mòn ngày xưa thì phải. Những cái đường mòn ngày xưa mà dân và quân đã đào để mà vận chuyển đồ các thứ để mà chủ yếu là canh biên. Ở đây thì đi tít ở trên mọi người đi tít theo những cái con đường đi này đang chuẩn bị người dân tái định cư này. Thực sự mà có rất nhiều nơi ở trên đó khá là cao và dân thì không có dân ở trên đấy đâu mọi người ạ. Bởi vì cái khu vực đó nếu mà dân làm ăn thì trồng hoa màu như này thì không trồng được, hầu như là không trồng được. Suối vừa rồi thì trời vừa mưa chưa lâu ấy mọi người, vừa mưa vài ngày đây thì thực sự mà suối rất là to. San vừa mới đi á, cảm giác là một cái điều nó tỏa ra cái lực nhận khá là nóng, nên là bây giờ thì San cởi cái áo khoác lại. Ở đây người dân trồng rất là nhiều những cái đu đủ này mọi người. Đây này các bạn này, vừa rồi thì trời mưa rất là to nên là suối nào cũng nước rất là to nhé mọi người nhé. Mọi người nhìn cái suối này này, củ này giống như củ khoai gì ấy, nó giống như kiểu là cái rửa chân một tí xem nào. Nước lạnh, còn trời còn âm u nữa. San còn sợ rằng lát nữa trời mưa ấy mọi người. Đây mọi người, ở đây có hai con đường. Ở cái con đường thứ nhất á, mọi người đang thấy là con đường này là đang đi lên ở trên cái lán của người dân ở bên trên này. Ở cái con đường này thì ở đây thì xuống ở dưới á, ở chỗ biên giới này thì San thấy ở dưới này họ không có xây cái tường rào nhé mọi người nhé, không có xây cái tường. Nên anh em xuống ở dưới này xem thử.
Bây giờ thì San thấy là ở khu vực lên đây á, khi mà có đường tốt rồi, người dân chuẩn bị cũng như là khai thác khá là nhiều về làm nương rẫy các thứ ở khu vực quanh biên giới. Ở bên Trung Quốc thì ở đây họ chủ yếu là trồng cây thông này, trồng cái cây hoa màu ấy mọi người, thì không có trồng giống như ở Việt Nam mình thì ít, cũng có trồng mọi người nhé, không có trồng nhưng mà ít. Ui, ở đây còn có cây mây nữa chứ. Đây các bạn ạ, đi dọc theo này này gặm lá dong này, lá dong rất là sạch, lá dong này thơm cực luôn. Cẩn thận cái cây mây này nhé, rất là nhiều gai, mọi người thấy không? Ui, khá là ấn tượng đây. Ui, nhiều gai thật đấy. Mà mây này nhiều người, ui đây này nhiều gai lắm, ở dưới này rất là nhiều gai. Đây là có người dân người ta vừa mới phát xong ở đây, hình như người dân vừa xuống ở đây thì phải, người dân vừa xuống chỗ này thì phải. Con suối này ngày trước không có, Trung Quốc không rào, hàng rào thì Trung Quốc hay về đây bắt cá lắm. Nhưng mà bây giờ rào rồi thì chỉ có Việt Nam mình sang suối để mà bắt cá được thôi. Còn Trung Quốc thì họ không có sang được rồi. Người dân Trung Quốc thì không sang được, chỉ có mình sang được ở bên đấy để mà bắt cá thôi. Đấy. Cái đường mà họ đào á, bây giờ gần như là không đi được rồi. Ủa, may thế. Ở chỗ này các bạn biết là sao? Ở chỗ này bên Việt Nam mình có đất bằng phẳng. Bên Việt Nam mình có đất bằng phẳng để cho người dân canh tác. Ngày xưa đây là ruộng này. Thân thấy ở đây ngày xưa là làm ruộng. Bây giờ thì người dân trồng những cái cây hoa màu. Ở dưới kia có những cái cây lạ nhỉ, có những cây rất là lạ nhé. Ôi, ở khu vùng này cũng khá là đẹp đấy. San thấy cảnh ở đây rất là đẹp. Đây Trung Quốc không xây cái tường rào, họ không xây được. Vừa nãy thấy một người dân xuống dưới này phát ở đây nhưng mà không thấy ở đâu nhỉ. Tiến sát sâu hơn ở dưới suối xem, cho mọi người xem một chút nhé. Cho mọi người xem chút rồi chúng ta đi tiếp những cái cảnh khác nhé mọi người. Đi tiếp những cái nơi khác cho mọi người xem. Ô, vừa rồi á, trời mưa nên bây giờ suối rất là to. Suối bên dưới này rất là to nhé mọi người. Khủng khiếp luôn mọi người. Ui, không đi được đâu, suối biên giới này to lắm, vẫn còn đục lắm. Đây, ở đây thì bên Việt Nam, bên Trung Quốc đều không có xây cái tường rào nhé mọi người. Không có xây cái tường, chỉ có làm cái hàng rào đi chôn vào thôi. Ở chỗ này thì như này thì chắc có lẽ là nếu mà họ không xây như này thì nếu mà nước to cũng có thể là làm hàng rào của họ đổ, cũng có một số như vậy. Rồi chúng ta đi tới những cái cảnh khác nhé mọi người nhé. Các bạn ạ, đây thì cái lán mà các bạn đang thấy này, hình như là không có người dân ở đây, nên là San không có đi vào đó để review cho các bạn xem. Bên Trung Quốc thì đang có một cái xe đang đỗ ở đây, chắc là xe người dân đi làm thôi mọi người. Đây này, cái lán này San thấy là ở bên trên mọc rất là nhiều rêu, chắc là rất là lâu rồi các bạn. Chắc là lán của người dân đi làm ở khu vực này thôi. Các bạn ạ, thì ngày hôm nay thì San mong muốn là dẫn các bạn lên một trong những cái đỉnh mà nhìn thấy trực tiếp những cái thôn bản của Trung Quốc. Thì ở đây là những cái đỉnh này San thấy là không có đào những cái đường hào ấy mọi người. Bởi vì ở đây quá là sát với lại Trung Quốc. Có thể là bộ đội của ta đã không chọn một trong những cái vị trí mà sát với lại biên giới và sát với Trung Quốc để đào. Thì nó không gọi là vị trí phòng ngự, nó không tốt. Mọi người này, ở đây này, khi mọi người theo cái nướng sán này
sang bên này là thấy luôn bản của Trung Quốc này. Gần chưa mọi người? Thôn bản Trung Quốc ở ngay bên này này. Rồi chúng ta sang bên này một tí xem nào. Wow. Ở bên Trung Quốc thì ở khu vực này nhìn toàn là thấy trồng cây thông thôi. Đó mọi người ạ. Ở bên trên kia, ở bên trên kia là cũng có người dân khá là dày dạc. Ở khu vực này cũng thế, rất là nhiều. Ở dưới này thì một cái chợ phiên ngày xưa, chợ phiên rất là lẫn mọi người. Thì ngày trước San còn mở biên á, bọn em sang bên này là thoải mái nhé mọi người. Kể cả là sang bên đấy để làm thuê hay là các thứ mình cũng thoải mái hết. Ở đây thì wow, lên đây thì nếu mà hôm nào mà mọi người phát hết những cái sán này, sau đó là mọi người lên ở đây nhìn thì thực sự một cái góc view nó cũng khá là đẹp đây. Trung Quốc thì họ bây giờ nói với các bạn này, đây này các bạn, họ có thể nói một điều rằng là họ vận chuyển người dân sống ở biên giới là rất là nhiều mọi người. Chủ yếu mục đích của họ để là canh giữ biên, mục đích của họ là như vậy. Ngoài ra thì có thể là thấy một điều rằng vì sao Trung Quốc ở khu vực này họ giàu, thì San mong muốn chia sẻ một chút cái điều này. Khi mà các bạn nhìn vào là thấy họ giàu rồi, đây là chính là nhờ vào những cái hàng nông sản, tất cả hàng hóa từ Việt Nam mình. Họ chỉ ngồi yên một cái chỗ thôi, họ cân, sau đó là bên gọi là những công ty khác, thương nhân ấy, họ về đón hàng hóa, họ chỉ ngồi yên, sau đó giao đi là họ được ăn một cái khoản rất là lớn rồi. Nên là lý do mà ở khu vực này người dân rất là giàu. Ở bên trong thì nhìn cũng bình thường thôi mọi người. Bên trong kia thì cũng nhìn một số hộ thì cũng bình thường. Ở đây thì toàn cảnh khu vực này đất của họ khá là bằng phẳng và nhiều đất rộng. Bên Việt Nam mình thì không có nhé mọi người. Việt Nam mình thì ở dưới này là bên dưới này là cái đường biên qua, thì ở bên trên nó là một cái đến đồi núi rồi, không có đất bằng phẳng đâu mọi người nhé. Ở cái góc cái view này cũng khá là đẹp đây. Ở San cũng mong muốn là đi theo những cái đồi như thế này để mà một phần là cho các bác sẽ quay trở lại những cái chiến trường xưa của các bác ngày xưa. Thì thấy rằng ở đây không có địa hào, có lẽ là các bác ngày xưa không hề sẽ không có các bác đóng quân ở khu vực này, bởi vì đây quá là gần biên, nên là cái địa điểm để mà lựa chọn thì nó không có hợp mấy các bạn ạ. Đây các bạn thấy hàng rào Trung Quốc không? Đấy mọi người nhìn, đây mọi người nhìn thấy là ở đây là hàng rào, rồi sang bên này là Việt Nam mình thì không có đất bằng như Trung Quốc đâu. Trung Quốc có đất bằng nhiều lắm mọi người ạ. San cũng nhiều những câu hỏi và thắc mắc ngày xưa cái con suối nó cứ trải qua sang bên mình á. Đó là cái câu hỏi mà San đặt cho các bạn. Các bạn đang thắc mắc cái điều đó. Ở đồi của Trung Quốc cũng khá là cao đấy mọi người ạ. Ở bên kia khá là cao, khi mà ở dưới cái đất bằng phẳng gần suối này, rồi lên trên kia cũng khá là cao. Đây anh em quay trở lại chỗ này, bởi vì ở đây rất là nóng. Bây giờ thì đến đây thì thực sự rất là nóng mọi người. Ở chỗ này thì gần như là nó gọi là cái vùng thấp rồi, nên là khí hậu nó nóng lắm mọi người. Khi mà lên những cái nơi cao hơn thì nó sẽ mát. San ra ở đây thì rất là nóng mọi người. Ở chỗ này mà trời gần như là chiếu thẳng ở đây, khá là nóng. Ở bên này có cái khe này, sát biên này có những cái khe này thì thường á, ngày xưa thì bộ đội ta sẽ chọn những cái nơi như này, bởi vì là ở bên này thì có những cái núi này nó ngăn cản, gọi là các bạn thấy là nó sẽ ngăn những cái tầm ngắm của bên Trung Quốc. Tuy nhiên thì nó vẫn không cao hơn những cái đồi của Trung Quốc, nên là cũng có thể là sẽ không lựa chọn. Nó quá là đúng cái tầm ngắm ấy mọi người, nó quá là đúng cái tầm ngắm thì bộ đội ta không bao giờ mà chọn những cái địa điểm như thế.
anh em à. San định ra thử ở bên dưới này nhé mọi người. Ra thử ở bên dưới này, xem thử những cái nương sán như thế này thì ở bên dưới ngày xưa đã từng có những cái vết tích gì của đội đã đào những cái địa hào hay không. Nhìn đâu đâu cũng toàn là sán thôi mọi người ạ. Sán thì bây giờ là mình nhổ ra rồi bán luôn là 6.700. Đây mọi người thấy không? Ui dồi ôi, ở đây sán quá là cao luôn. Đến đây rất là mát. Đây, cao thật. Chỗ này rất là cao mọi người. Xuống đấy cực kỳ mát luôn mọi người ạ. Các bạn ạ, thì có lẽ là ngày hôm nay thì San cũng dọc theo cái đường biên, dọc theo biên giới để mà chia sẻ những video cho các bạn và các bác xem. Thì ngày hôm nay á, bởi vì là thời tiết cũng như là mặt trời vừa mới ra thì sáng thì khá là lạnh, nhưng mà bây giờ cũng nóng một chút rồi, nên là anh em thì cũng có lẽ là kết thúc một video thôi mọi người ạ. Kết thúc một video ngắn. Trong thời gian tới á, San sẽ tiếp tục có những video mà đi khám phá ở biên giới để cho các bạn, để chia sẻ những cái điều mà các bạn chưa biết về biên giới, cũng như là để cho các bác, cô chú, anh chị đã từng tham gia và đóng quân ở khu vực này thì các bác sẽ có những cái tưởng niệm lại, những cái hoài niệm, những cái tham lại những cái chiến trường xưa của mình qua cái góc màn hình nhỏ của cá nhân bản thân San đã chia sẻ với tất cả các bác. Thì ngày hôm nay có lẽ là San cũng tạm dừng video ngắn tại đây. Cảm ơn các bác, cô chú, anh chị đã theo dõi và luôn luôn đồng hành cùng với San trong video clip tiếp theo. Và xin chúc các bác luôn luôn là nhiều sức khỏe. Và các bác thấy là video của San 2 thì đừng quên ấn like, chia sẻ và cho tất cả mọi người cùng xem nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye bye tất cả mọi người.